Vậy thì anh chị em đã suy nghĩ về câu hỏi đó trong giờ nghỉ giải lao chưa? More important of the outside or the inside? Điều gì quan trọng hơn, bề ngoài hay bề trong? Inside. You may dress with very poor clothes. Anh chị em có thể mặc những đồ rất là hợp mốt. You may not have much money to buy good clothes. Bạn có thể là không có đủ tiền để mua những đồ đẹp. But a beautiful spirit will soon come out on the face. Nhưng một tâm linh đẹp đẽ nó sẽ bày tỏ ra qua gương mặt của bạn. Will soon come out through our actions. Nó sẽ bày tỏ ra qua cái hành động của chúng ta. I've met people in India. Tôi đã gặp nhiều người ở tại Ấn Độ. Very poor people that live in the village. Họ rất nghèo, họ sống trong những ngôi làng. They just live on boiled peanuts and a little bit of water. That's all they have to eat. Và những gì họ có để ăn chỉ là đậu phụng và luộc, uống nước thôi. Chỉ ăn như vậy và mà sống thôi, đậu phụng luộc với nước. Have a small house. Và họ có những căn nhà rất là chật chội bé nhỏ. And their clothes are very basic. Và họ bận chỉ là đồ rất là cơ bản để đủ để bận thôi. But when they're together, nhưng mà khi họ hiệp nhau lại, their faces shine with the love of Jesus. Gương mặt của họ chiếu sáng ra với tình yêu của Chúa Giêsu. And there's a powerful move of God in that whole village. Và có một sự vận hành rất mạnh mẽ của Đức Chúa Trời ở giữa trong cái làng của họ. When Jesus taught us to pray, và khi Chúa Giêsu dạy chúng ta cầu nguyện, in Matthew 6:9, trong Ma-thi-ơ đoạn 6 câu 9. Could you read that, please? Ma-thi-ơ đoạn 6 câu 9. Page 10. Vậy các ngươi hãy cầu như vậy: Lạy Cha chúng tôi ở trên trời, danh Cha được thánh. Dạ, luôn câu 10 luôn. Jesus said when you pray, it's our Father. Yeah. Và chúng ta hãy thấy ở đây Chúa dạy cho mọi người rằng lạy Cha của chúng tôi. Cái chữ là Ngài là Cha của chúng tôi. It's inclusive language. It's together as family. Đó là một cái ngôn ngữ mà bao gồm mọi người như trong một gia đình của Ngài. Jesus didn't say when you pray my Father. Chúa Giêsu không có dạy môn đồ Ngài rằng khi các ngươi cầu nguyện, các ngươi hãy nói là lạy Cha của tôi. But pray our Father. Nhưng mà hãy cầu nguyện là lạy Cha của chúng tôi. See how the Father is interested about the family. Chúng ta có thấy không là thể nào Đức Chúa Cha Ngài rất quan tâm về cả gia đình của Ngài. We are all brothers and sisters. Tất cả chúng ta đều là những anh em chị em hết. We are all equal. Tất cả chúng ta đều bình đẳng hết. But we just have different responsibilities. Nhưng mà chúng ta chỉ có những trách nhiệm, mang những trách nhiệm khác nhau. And to do those responsibilities, we need different gifts. Và để làm được những trách nhiệm khác nhau đó, chúng ta cần có những ân tứ khác nhau. Different training. Chúng ta cần có những sự huấn luyện khác nhau. But it's still our Father. Nhưng mà vẫn là Cha của chúng con. Let me tell you something. Hãy để tôi nói với anh chị em một vài điều. Never ever look down on a brother or sister to say they're less than you. Chúng ta đừng bao giờ xem thường một anh em chị em của mình để nói rằng họ là kém thua hơn mình. Remember, it's our Father. Chúng ta hãy nhớ rằng Chúa nói là Cha của chúng con. If you've ever judged a brother or sister, nếu bạn có khi nào mà phán xét phê bình một anh em chị em nào đó, you're judging his child. thì bạn đang phán xét phê bình người con của Ngài. What gives you the right to judge another brother or sister, his child? Và điều gì cho bạn có quyền để phê bình phán xét một người con của Ngài là người anh em chị em của mình? We need to minister in the opposite spirit. Nhưng mà chúng ta cần phải phục vụ nhau trong một cái thái độ tâm linh ngược lại. We need to keep a sweet spirit. Chúng ta cần phải giữ một tâm linh ngọt ngào.
mềm mại. Because we're walking and working with His children. Vì chúng ta đang bước đi và cùng làm việc với con cái của Ngài. That means you'll know less or know more than your brothers and sisters around you. Và điều đó làm cho bạn biết bạn cũng không hơn, bạn cũng không kém những anh em chị em ở xung quanh bạn. That's why Jesus said when you pray, pray our Father. Và đó là lý do tại sao Chúa Giêsu nói rằng khi các ngươi cầu nguyện, các ngươi hãy cầu xin như vậy, lạy Cha của chúng tôi ở trên trời. Wow, what an amazing truth! Đây thật là một cái lẽ thật kỳ diệu. If the Church of Jesus Christ could get a hold of this truth, và nếu hội thánh của Chúa Giêsu Christ có thể nắm chặt được lẽ thật này, chân lý này, and live it, và sống theo lẽ thật đó, then we wouldn't fight. thì chúng ta sẽ không cần phải đánh lộn nhau. But we fight because we think our worship is better than their worship. Nhưng mà chúng ta đánh nhau là vì chúng ta nghĩ rằng cái sự thờ phượng của chúng ta là tốt hơn sự thờ phượng của người kia. Our building is better than their building. Tòa nhà chúng ta là tốt đẹp hơn tòa nhà của người kia. Our preaching is better than their preaching. Chúng ta giảng là tốt hơn cái sự giảng của người kia. And I can go on and on and on. Và tôi có thể cứ liệt kê ra hết điều này đến điều kia. Không phải vậy đâu. One father, one family, and his children. Một người cha thôi, một gia đình thôi, và tất cả chúng ta là con cái của Ngài. Remember, Jesus called him the righteous Father. Chúng ta nhớ không là chính Chúa Giêsu gọi Ngài là Cha công bình. In John chapter 17, trong Giăng đoạn 17, verses 25 and 26. câu 25 và 26. Giăng đoạn 17, câu 25 và 26. Với cha công bình, thế gian chẳng từ nhận chính cha, song con đã nhận chính cha, và những kẻ này nhận rằng chính cha đã sai con đến. Con đã tỏ danh cha ra cho họ, con đã sẽ tỏ ra nữa, để cho tình yêu thương của cha cùng yêu thương con ở trong họ, và chính vì con cũng ở trong họ. He's the righteous Father we've been brought into his family. Ngài là Cha công bình, và Ngài là đấng coi sóc mọi người trong gia đình của Ngài. Do you know what the word righteous means? Các anh chị em có biết cái từ ngữ công bình có nghĩa là gì không? Yes, that's part of it. The word righteous is similar to the word justify. Và cái từ ngữ công bình này nó giống như cái từ ngữ là xưng một ai đó là công chính. You know when you're typing on your computer and you justify your right or left column? Yeah. Straight. Yeah. Và các bạn có biết rằng khi chúng ta đánh máy trên cái máy vi tính và chúng ta muốn làm cho cái cột bên phải hay cột bên trái chúng ta nó thẳng, it's a straight line, a righteous line. Chúng ta muốn làm cho cái cột nó thẳng thì đó là chúng ta làm cho nó ngay thẳng. Nói về sự công chính, sự công bình là làm cho ngay thẳng. It's the shortest distance between 2 points, A and B, for example. Và ví dụ một cái khoảng cách ngắn giữa điểm A và điểm B. So an unrighteous line, một cái đường mà nó không có không ngay thẳng, không công chính thì nó là cong quẹo, nó đi cong quẹo như vậy. it's crooked. Nó là một cái đường cong quẹo. So Jesus, when he said righteous Father, Nên khi Chúa Giêsu Ngài nói về Đức Chúa Cha là hỡi Cha công bình, he was saying you are straight Ngài rất là ngay thẳng in all your ways that you think and act. trong mọi cách của Ngài, trong cách suy nghĩ hay trong cách hành động của Ngài đều là ngay thẳng. And as his children, we need to be the same. Và với tư cách là con cái của Chúa, chúng ta cũng phải ngay thẳng công bình như vậy. Although we are declared righteous as a position, Mặc dầu chúng ta công bố rằng công bình, công chính như là một cái địa vị, một cái vị trí, we need to learn to live righteously. chúng ta cần phải học để có thể sống một cách công chính. It's something that the work of the Holy Spirit is doing in our life all the time. Và đó chính là điều mà là công việc của Đức Thánh Linh, Ngài luôn luôn hành động ở trong chúng ta. When we first
become a child of God, khi chúng ta mới bắt đầu trở nên một người con của Đức Chúa Trời, we live an unrighteous life. chúng ta sống một cuộc đời không công bình, nghĩa là cuộc đời cong quẹo như vậy. But He wants us to learn to live a righteous life. Nhưng mà Ngài muốn chúng ta học tập để biết sống một cuộc đời ngay thẳng. But when He looks at us, He sees Jesus. Nhưng mà khi Ngài nhìn vào chúng ta, Ngài nhìn thấy Chúa Giêsu. He sees how we are becoming righteous to live in our living. Ngài nhìn thấy thế nào chúng ta sẽ trở thành giống Chúa Giêsu, sống theo Ngài, bước theo Ngài. And one of the sadness in the family of God Và một trong những điều đáng buồn ở trong gia đình của Đức Chúa Trời is when we don't have righteous relationships. đó là khi chúng ta không có mối quan hệ ngay thẳng với nhau. When we say one thing but our heart means another thing. Khi chúng ta bề ngoài nói một điều mà bên trong chúng ta nghĩ một điều khác. When we say one thing but we know we've got a different action, we're behind the back. Khi chúng ta nói một điều nào đó nhưng mà chúng ta có một hành động phía sau lưng rất là khác. Do you know someone that maybe is a salesperson or something, and they're not very righteous in the way they deal with business? Chúng ta thấy ví dụ có những người nào làm trong công việc tiếp thị chẳng hạn, có khi trong cách họ làm ăn buôn bán họ không có ngay thẳng đó. You can't trust them. Bạn không thể tin cậy họ được. Maybe they're going to sell you a motorbike. Có thể họ muốn bán cho bạn một cái xe gắn máy. Yeah, it's a fantastic motorbike. Và họ giới thiệu là đây là một chiếc xe tuyệt vời. No problems. Không có nan đề gì đâu. One owner. Chỉ có một người chủ thôi. Old lady used to ride to church and back. Rồi trước đây là của một cái bà kia, bà hay dùng xe này bà đi nhà thờ rồi bà về thôi. Special price for you. Và đặc biệt, giá đặc biệt dành cho anh. But when you look at the motorbike, nhưng khi bạn nhìn vào cái xe đó, it's got paint coming off. bạn thấy sơn gì tróc ra hết. Got a flat wheel. Rồi bánh xe xẹt. He starts it and there's smoke. Rồi bắt đầu rộ máy lên là cái khói bay bùng lên hết. He goes, it's beautiful. Họ giới thiệu cái xe này là đẹp lắm. And you know he's lying. Và chúng ta biết ngay là anh chàng này nói dối rồi. But his business, nhưng mà công việc làm ăn của anh ta has a sign. Có để một cái bảng là My name is Honest John. Tên tôi là anh John thành thật. He's dishonest John. Phải đặt tên để là anh John hay xạo thì đúng hơn. Just wants to make money. Chỉ muốn kiếm tiền thôi. But a shame that some brothers and sisters in Christ treat each other the same way. Nhưng điều rất là đáng xấu hổ là có những anh chị em ở trong Đức Christ sẽ đối đãi nhau giống như vậy. Jesus prayed, righteous Father. Chúa Giêsu ngài cầu nguyện là lạy Cha công bình. I made you known to them and I'll continue to do the same. Con đã bày tỏ Cha cho họ và con sẽ cứ tiếp tục làm như vậy. As we read the Bible, He's still revealing the Father to us. Và đang khi chúng ta đọc Kinh Thánh thì Chúa ngài vẫn cứ tiếp tục bày tỏ Cha cho chúng ta như vậy. But do you realize? Nhưng chúng ta có hiểu, nhận thức ra rằng we had to go from this family that was of the devil to this family that belongs to the Father by adoption. Chúng ta phải đi từ cái gia đình cong quẹo này, bất nghĩa này là gia đình của ma quỷ để bước vào gia đình của Đức Chúa Trời bằng cách chúng ta được Ngài nhận làm con nuôi. And He chose to adopt us into His family. Và Ngài đã chọn lựa để nhận chúng ta vào trong làm con nuôi trong gia đình của Ngài. John talks about this. Và Giăng cũng đã nói về điều này. Someone please read John 1:12, please. Xin nhờ một người đọc dùm trong Giăng đoạn 1 câu 12. Nhưng hễ ai đã dừng Ngài, vì Ngài mang cho việc hết trở nên con cái của Chúa Trời, là mang cho những kẻ tin danh Ngài. Amen. Fantastic. Tuyệt vời lắm. See, it says here, those who believe He gave the right to become the child of God. Ở đây chúng ta thấy nói rằng nhưng hễ ai đã tiếp nhận
nhận Ngài, đã tin nhận Ngài, thì Ngài ban cho quyền phép để trở nên con cái Đức Chúa Trời. The word right there is a legal word. Và cái chữ mà quyền ở đây đó là một cái từ ngữ mang tính luật pháp. As far as the Father is concerned, when we become His, we are legally His. Và về phương diện của người cha thì cha nói rằng khi chúng ta tin nhận Ngài thì Ngài chúng ta là thuộc về Ngài một cách hợp pháp. If you go to adopt a child and you've got a document and you sign on the bottom. Và khi các bạn đi ra để nhận một người con nuôi, bạn phải có cái giấy làm giấy tờ, và cuối cái giấy tờ đó bạn phải ký. And it makes it a legal document. Và nó trở thành một cái giấy tờ hợp pháp. You know Jesus signed for you and me. Bạn có biết là Chúa Giêsu đã ký giấy nhận bạn và tôi làm con của Ngài? He signed in His blood. Ngài ký bằng huyết của Ngài. He came and the devil said no, Và they belong to me. Chúa Giêsu đã đến và ma quỷ nó nói rằng không, những kẻ này thuộc về ta. And Jesus said no, they belong to the Father. Look, I've signed it in my blood. Nhưng mà Chúa nói rằng không, những kẻ này thuộc về cha và ta đã ký nhận theo họ bằng chính huyết của Ngài. You have been accepted into the family of God. Các anh chị em đã được tiếp nhận vào trong gia đình của Đức Chúa Trời. Wow, what a powerful truth. Wow, đây thật là một lẽ thật kỳ diệu, quyền năng biết bao. Paul talked about this yesterday. We talked about this yesterday, but Paul mentioned it in Romans 8:15. Và hôm qua chúng ta đã nói về điều này, nhưng mà Roma nói đến điều này, Phaolô nói đến điều này ở trong Roma đoạn 15. 8:15. Xin lỗi, Roma đoạn 8 câu 15. Và anh em đã chẳng nhận lấy thần trí của tôi mọi đặt còn là trong sự sợ hãi, nhưng đã nhận lấy thần trí của sự làm con nuôi, và nhờ đó chúng ta kêu rằng Abba, Cha. We are now adopted as His children, able to call Him Abba. Bây giờ chúng ta được nhận làm con nuôi, làm con của Ngài, và bây giờ chúng ta nhờ đó chúng ta có thể kêu rằng Abba là Cha. Remember we talked about the word yesterday, Abba, like a little child to their parent, Mama, Papa. Và chúng ta đã nhớ hôm qua chúng ta nói thế nào một đứa bé nó gọi bố mẹ của nó kêu Mama, Baba. You are a child of God, signed, sealed and delivered through Jesus. Anh chị em là một người con của Đức Chúa Trời, đã được ký nhận, đã được đóng dấu, đã được đóng ấn bởi bằng huyết của Chúa Giêsu. You no longer belong to this family of the unrighteous. Bạn không còn thuộc gia đình cũ trước đây của những kẻ bất nghĩa nữa. But now, part of this family. Nhưng bây giờ bạn là thành viên ở trong gia đình công bình. But we know practically. Nhưng chúng ta biết về thực tế that this red line here is how God sees us. Là cái đường thẳng này là đường mà thể nào Chúa nhìn thấy chúng ta. But our daily life can be up and down sometimes. Nhưng cuộc sống mỗi ngày chúng ta có khi nó cũng lên xuống. Sometimes we obey, sometimes we disobey. Có khi chúng ta vâng lời Chúa, có khi chúng ta không vâng lời Chúa. But as we grow and mature as a son or daughter of God, nhưng mà đang khi chúng ta mỗi ngày lớn lên như một người con trai, con gái của Đức Chúa Trời, it should start to flatten out. Thì nó phải bắt đầu càng ngày càng ngay thẳng hơn. But we will still have days when we disobey. Nhưng mà vẫn có những ngày có khi chúng ta không vâng lời. I remember one Sunday I got up to preach. Tôi nhớ một buổi sáng Chủ nhật kia khi tôi đứng lên để giảng. And I was talking about this. Mà tôi đang nói về vấn đề này. And I said, let me tell you a story. Tôi nói hãy để cho tôi kể cho anh chị em nghe một câu chuyện. I said, as your pastor, the Lord asked me to do something this week. Nói là với tư cách mục sư của anh chị em, Chúa có bảo tôi hãy làm điều này cho anh chị em trong tuần này. And I said, no, I'm not going to do it. Và tôi nói không, con không làm đâu. Like a little baby. Giống như một đứa em bé vậy.
I didn't want to do it. Tôi không muốn làm điều Chúa bảo. My heart was saying no. Tấm lòng của tôi nói không. So my mouth said no. Nên miệng của tôi cũng nói không. Then later on in the day, Nhưng rồi sau đó trong ngày, the Spirit of God was still convicting me. Đức Thánh Linh cứ tiếp tục cáo trách tôi. Come on, son. Come on, son. Mau lên hỡi con trai, mau lên. I apologized, Tôi nói con xin lỗi. and my heart said yes. Và tấm lòng tôi nói được. So my mouth said yes, Nên miệng tôi nói con. and I went and did it. Và tôi đi ra làm điều đó. So I had one of these moments. Nên tôi có những giây phút nổi lên không vâng lời như vậy đó. After the service, Và sau buổi giảng đó, buổi nhóm đó, I had some grandmothers come to me tôi thấy có những bà ngoại, bà nội đến với tôi. and said, "How dare you say that? Nói sao mà ông dám nói điều đó? You should say yes." Ông phải nói vâng. I said, "What, you say yes all the time?" Và tôi hỏi ông, các bà có lúc nào cũng nói vâng với Chúa luôn không? They went quiet, Thì họ im lặng, turned around, họ quay lưng, and walked away. bước đi. We all say no sometimes, Tất cả chúng ta đều có những lúc chúng ta nói không với Chúa and we disobey. và chúng ta không vâng lời. But when we start like this, after a while, it should become more yes. Nhưng mà đang khi chúng ta bắt đầu là cứ lên xuống như vậy, nhưng sau một thời gian chúng ta phải nói vâng với Chúa nhiều hơn. Becoming adopted doesn't mean we live a perfect life straight away. Và khi chúng ta được trở thành một con nuôi của Chúa, không có nghĩa là chúng ta sẽ sống được một đời sống trọn hảo ngay bắt đầu, ngay đâu. But just like our physical body, we grow into maturity. Nhưng mà giống như về cái thân xác thuộc thể chúng ta, nó cũng phải lớn lên vào chỗ trưởng thành, phải có thời gian mới lớn lên dần dần. And we always have the Spirit of God that encourages us to grow. Và chúng ta luôn luôn có Đức Thánh Linh của Đức Chúa Trời để giúp đỡ, để khích lệ chúng ta lớn lên. So if you see your brother or sister have a day like this, Nên nếu anh chị em nhìn thấy một người anh chị em nào của mình có một ngày không vâng lời như vậy, one of these days when it just doesn't work well, và có những ngày mà mọi sự nó không có suôn sẻ, don't judge. chúng ta đừng phê phán họ. What about your days like this? Còn phần các bạn những ngày không vâng lời vì sao? What they need in that moment is love, Và cái điều họ cần vào giây phút đó chính là tình yêu thương, patience, sự kiên nhẫn, encouragement, khích lệ họ, prayer. cầu nguyện cho họ. And if the Lord gives you a word, we'll share the word. Và nếu Chúa ban cho bạn một lời nào đó, bạn hãy nói ra cho người đó. But maybe one day the Lord will give somebody a word for you. Và có thể một ngày nào đó khi bạn đang không vâng lời, Chúa sẽ khiến một ai đó đến nói một lời nào đó cho bạn. But regardless of whether it's here or here, we've been adopted into the family of God. Và nhưng cho dù chúng ta là mới mẻ ở ngoài này hay chúng ta đã trưởng thành rồi, thì chúng ta đều đã được Đức Chúa Trời nhận làm con nuôi. So it's a transfer of one's status or one's position. Nên Ngài đã chuyển chúng ta từ một cái địa vị đến một địa vị mới. Who feels like a son or daughter of God every day? Ai ở đây cảm nhận mình là một người con trai, con gái của Chúa mỗi ngày? Every day? Mỗi ngày? Every day. Chắc chắn mỗi ngày hết đâu. Some people wake up and say, "Good Lord, it's morning." Và có những người mở mắt ra sáng thức dậy đấy, ô chào Chúa buổi sáng. And sometimes you wake up and say, "Good Lord, it's morning." Và cũng có những ngày chúng ta thức dậy chúng ta nói, ôi Chúa ơi chào Chúa. We can have those days where we don't feel like a son or daughter of God. Chúng ta có thể có những ngày mà chúng ta cảm thấy như mình chẳng phải là con trai của Chúa nữa. But whether we feel like it or not, we are. Nhưng mà cho dù chúng ta có cảm thấy như thế nào, chúng ta vẫn là con của Chúa. Our feelings can lie to us. Và những cái cảm xúc của chúng ta nó có thể lừa dối chúng ta. And we need to trust the word of God over and above our feelings Và sometimes. chúng ta cần phải tin cậy lời Chúa vượt trên cả mọi cái cảm xúc của chúng ta. Could someone please read Galatians 4:4-7, please? Và xin một người hãy đọc cho Galati đoạn 4. Chapter 4, verses 4-7. Galati Got đoạn page 11 of the notes.
Galati đoạn 4 câu 4 đến. Nhưng khi vì hành đã bị sợ, Đức Chúa Trời một xe con Ngài lấy một người cũng sinh ra với chúng ta để xin để ở với người khác và cho chúng ta được làm con như Ngài. Tại vì anh em là con nên Đức Chúa Trời đã sang thánh linh của con Ngài và là chúng ta cũng là ra. Vì ấy như không phải là tôi mọi người là con và nếu là người là con thì cũng là người biết được kẻ hơn mà cũng biết được. Yeah. Paul talks about being slaves to the law. Và Phaolô đã nói rằng trước đây chúng ta là nô lệ cho luật pháp. If you're owned by someone else, they tell you what to do and when to do it, whether you like it or not. Nếu mà bạn có người chủ là một ai khác thì người đó sẽ ra lệnh cho bạn phải làm gì, cho dù bạn có muốn hay không. And the law is like that. Và luật pháp thì nó giống như vậy. But Jesus came to free us out of the law and so we could be adopted by the Father. Nhưng Chúa Giêsu đến để buông tha chúng ta khỏi luật pháp, để Ngài Đức Chúa Cha có thể nhận chúng ta làm con nuôi. Who here are parents or grandparents? Ở đây ai là làm bố mẹ, ai làm ông bà nội bà ngoại rồi? Xin này. Okay, so tell me, do you like disobedient children or obedient children? Bây giờ xin này nói cho tôi biết, anh chị em muốn mình có con cái hay vâng lời hay là con cái không vâng lời? Obedient. Yes. Đúng như vậy. And when your child is disobedient, what do? Do you reward them? Khi con cái bạn nó không vâng lời, bạn làm gì? Bạn có thưởng cho nó không? Không ạ. Rồi. Why do we do that? Tại sao chúng ta làm như vậy? Because we love to? Có phải vì chúng ta yêu nó không? Yêu. Yes, no. No, we love to hit them. It feels good to hit them. Có phải chúng ta thích đánh nó, cảm thấy dễ chịu khi đánh nó không? No. As a parent, it hurts in here. Là cha mẹ chúng ta cũng đau lòng lắm. I used to say to my children, this is going to hurt you. Hurt me more than it hurts you. Và tôi thường nói với con tôi là việc mà đánh đòn này là nó sẽ làm cho bố đau hơn là con đau nữa. We may not get, but we feel it in here. Chúng ta có thể không bị đánh nhưng mà chúng ta thấy rất đau trong lòng. I remember saying that to my son one day. Tôi nhớ tôi đã nói như vậy với con trai tôi một ngày kia. This is going to hurt me more than it hurts you. Cái việc đánh đòn này sẽ làm đau bố hơn là con. And he looked at me and said, oh yeah? Và nó trợn mắt lên, nó nhìn tôi, nó nói ồ thật vậy hả ba? Yeah. Nó không thể hiểu được. But I used to say to my children when they did something that was disobedient, Nhưng mà tôi thường hay nói với các con của tôi khi nó làm một cái điều gì không vâng lời, especially after they had become Christians, đặc biệt là sau khi nó đã tin Chúa rồi. why did you do that? That's not who you are. Nói sao con lại làm như vậy? Con đâu phải là như vậy đâu. I used to say to them, you're higher. Tôi thường nói với nó con ở chỗ cao hơn. You don't live from this life anymore, you live from this life. Con không còn sống đời sống thấp kém này nữa, con sống đời sống cao trọng hơn. And I will discipline you to bring you more straight. Và con và bố sẽ sửa phạt con để giúp cho con sống thanh thản hơn. But there's another side of discipline also. Nhưng cũng có cái mặt kia của việc sửa trị nữa. Anyone here ever been in the armed forces or in the police? Có ai ở đây trước đây ở trong quân đội hay ở trong cảnh sát không? Army, Navy, Air Force. Dạ, ở trong quân đội. Remember discipline in the armed forces. Chúng ta thấy bị phạt ở trong quân đội là sao? All day, all day. Suốt ngày, suốt ngày. And if you didn't do it right, you did it again. Nếu bạn làm không đúng là phải làm lại. So discipline isn't always because you've done something bad. It helps you to do something right. Nên cái việc mà kỷ luật đó không phải là để mà làm cho bạn làm sai, nhưng mà để làm cho bạn lúc nào cũng có thể làm đúng được. Is that correct? Có đúng không? Correct. Đúng không? The sergeant or the captain is yelling. Và cái người đại úy sẽ ra lệnh cho bạn. Ayun. Và bạn phải chào. Say that you got it right. Là làm bạn cứ tập
như vậy để cho khi bạn làm đúng cho đến chừng nào. Could you imagine an army with no discipline? Bạn có tưởng tượng nổi một quân đội mà không có kỷ luật không? They say march, Mà bảo hãy đi. and one goes that way, and one goes that way. Rồi người thì đi ngã này, người đi ngã nọ như vậy. What discipline is there? Vậy thì có kỷ luật gì đâu? Because when the army is needed, Vì như vậy là khi quân đội công đến maybe to protect you and your family, để bảo vệ cho gia đình bạn, cho and chúng they ta, say march, và cái này đi, instead of marching to protect you, và thay vì bước đi ra để bảo vệ, and there's no discipline. và như vậy không có kỷ luật gì hết. But when we think of the word discipline, straight away we go to the negative side. Thì nhiều lúc khi chúng ta suy nghĩ về việc phải bị kỷ luật, chúng ta luôn nghĩ về cái mặt tiêu cực. Discipline is good as well, Nhưng mà việc kỷ luật đó là rất tốt, because it works towards right. vì nó làm việc dẫn chúng ta đến điều đúng. And we've been adopted in to his family. Chúng ta đã được nhận nuôi vào trong gia đình của Ngài, So he will discipline us. nên Ngài sẽ kỷ luật chúng ta, sửa trị chúng ta. There are some things that we just don't do anymore as those who are his children. Và có những điều mà bây giờ chúng ta không bao giờ làm nữa khi chúng ta là con của Chúa. It says don't steal. Như lời Chúa nói đừng có trộm cắp. It says honor your parents. Nói hãy hiếu kính cha mẹ ngươi, hãy tôn trọng cha mẹ ngươi. It goes on and on and on. Và lời Chúa cứ tiếp tục thêm nữa dạy chúng ta. Could someone please read Ephesians 1:4-5? Xin một người hãy đọc dùm trong Ê-phê-sô đoạn 1 câu 4 đến câu 5. Yeah. And what stands out here that he chose to adopt us. Và ở đây cái điều nổi ra cho chúng ta nhìn thấy là Ngài đã chọn cho chúng ta được làm con nuôi của Ngài. Let me tell you an important truth from this passage. Hãy để tôi nói một lẽ thật rất quan trọng cho anh chị em trong đoạn này. You didn't choose God as your father, he chose you as his child. Ngài không phải, bạn không phải đã chọn Ngài làm cha của mình đâu, mà chính Ngài đã chọn anh chị em làm con của Ngài. And he knew what he was doing when he chose you and I as his children. Và Ngài biết rõ Ngài đang làm gì khi Ngài chọn anh chị em làm con của Ngài. There are going to be some days where we won't feel like his children. Sẽ có những ngày mà chúng ta cảm thấy như mình không phải là con của Ngài. There are going to be some days we don't act like his children. Rồi có những ngày mà chúng ta không hành động như là mình là con của Ngài. But we are still his children. Nhưng mà chúng ta vẫn là con của Chúa. Even if it means he has to discipline us. Ngay cả cho dù Chúa phải sửa trị chúng ta. We became his children the day we were born again. Chúng ta trở thành con của Chúa vào đến ngay ngày mà chúng ta được sanh lại. Did you feel like his child the day that you made your peace with God? Các bạn có cảm nhận được mình là con của Chúa ngay ngày mà bạn hòa thuận lại với Chúa không? Some do, and some don't. Một số người cảm nhận như vậy, một số người không cảm nhận gì cả. But whether we do or don't, Nhưng cho dù chúng ta có cảm nhận hay là không, doesn't take away from the truth that he still sees us as his child. thì nó cũng không thay đổi được cái lẽ thật là Ngài nhìn xem chúng ta như là con. Wow, this is fantastic. Ta thấy đây thật là điều kỳ diệu. This is how the Father sees you. Và đây là cách để nào Đức Chúa Cha nhìn anh chị em. Could someone please read over on page 12, 1 John 3:1. Xin chúng ta hãy đọc trong Văn Nhất đoạn 3 câu 1. Văn Nhất đoạn 3 câu 1. Bây giờ một người đọc dùm.
says we are called children of God, and that's who we are. Và ở đây nói rằng chúng ta được xưng là con cái Đức Chúa Trời. Chúng ta là như vậy. This is what I'm saying here. We are, whether we feel like it or not. Cho dù chúng ta có cảm xúc thấy hay là không cảm xúc như vậy, thì chúng ta là con cái của Ngài. But sometimes those who aren't children of God can't see that you are. Nhưng mà có nhiều lúc những người chưa phải là con cái Chúa thì họ không thể thấy rằng bạn đang là con cái Chúa. They just think because you're living a different life now, you're judging them. Nhưng mà họ chỉ nghĩ là bây giờ bạn đang sống một cuộc đời khác, cho nên bạn phê bình họ, phê phán họ. No, you're just living a different life. Không, bạn chỉ sống một cuộc đời khác thôi. It's a bit like if we're in this room. Nó giống như là đang khi chúng ta ở trong căn phòng này. And there's no lights on. Và không có đèn nào bật lên. And someone comes in and turns the lights on. Có một ai đó bước vào và bật đèn lên. And they say, that's not fair, you're not supposed to be in this room. Và rồi họ nói, không đúng, bạn đáng lẽ không được ở trong phòng này. But you're just in this room. Nhưng là bạn đang ở trong phòng này rồi. It's not your fault that you're in this room. The light has shown that you're in this room. Nhưng mà chính ánh sáng bật lên để cho thấy bạn đang ở trong phòng này. And sometimes when people look at us, they get convicted by the Spirit of God within our lives. Và có khi một ai đó họ nhìn thấy chúng ta, Đức Thánh Linh cáo trách họ về những gì họ nhìn thấy trong đời sống chúng ta. The same happened to Jesus. Thì điều đó nó cũng thường xảy ra với Chúa Giêsu. They were convicted, so in the end they tried to get rid of the conviction and killed him. Họ thấy Chúa và họ bị cáo trách, và lúc bây giờ cuối cùng họ muốn giết Ngài. Okay, I think we'll have a break there till 25:2. Và bây giờ chúng ta sẽ nghĩ đến and stretch your legs, do a dance, whatever you need to do, just 10 minutes. Và bây giờ chúng ta hãy đứng Hey, lên picture that paper. và quay qua quay lại cho nó người chúng ta cho bóng viết nó được